Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về bệnh đau nửa đầu. Theo mình đây là một căn bệnh thời đại. Cuộc sống càng văn minh thì chúng ta càng nhiều người mắc bệnh. Có nhiều nguyên nhân để gây bệnh. Chứng đau đầu của mình thì hôm nay mình sẽ không nói về những cái nguyên nhân, những cái triệu chứng gây cái bệnh đau nửa đầu, mà mình chỉ muốn qua đây để mình giải trình về một vài cái vấn đề. Thường thì đau đầu là vấn đề của thần kinh. Cuộc sống của chúng ta hiện nay bộn bề những lo toan và chúng ta thường bị căng thẳng, nó dễ làm cho mình bị mất ngủ. Rồi nếu mà thường xuyên mất ngủ như vậy, nó sẽ dẫn đến những cái cơn đau đầu. Bên cạnh đó thì chúng ta bị sống trong một cái môi trường bị ô nhiễm tiếng ồn, ô nhiễm từ những khói xăng, khói thuốc, rồi ô nhiễm từ những cái hóa chất độc hại mà chúng ta vẫn tiếp nhận hàng ngày. Thí dụ như từ xà bông nè, từ nước xả vải, từ những cái mùi hương liệu xịt phòng á, rồi từ những cái thực phẩm mà chúng ta vẫn đưa vào cơ thể hàng ngày, từ những cái chất kích thích như là bia, rượu, cà phê. Nó đầu độc thần kinh của chúng ta mỗi ngày. Và khi mà chúng ta bị đau đầu á, thì thường xuyên chúng ta đi mua những cái thuốc giảm đau, paracetamol vân vân. Và trên phương tiện truyền thông á, thì chúng ta vẫn được xem những cái quảng cáo giới thiệu về những cái thuốc giảm đau, cho chúng ta cảm thấy giống như là nó là một cái người bạn thân thiết gần gũi với chúng ta. Và mỗi khi mà chúng ta đau đầu thì chúng ta cứ vô tư đi mua về để uống, mà chúng ta không biết rằng nếu thường xuyên sử dụng thì nó sẽ ảnh hưởng hại gan, hại thận như thế nào. Chúng ta lấy một cái độc này để trị một cái độc khác thì nó sẽ không giải quyết được vấn đề. Mỗi ngày cơ thể của chúng ta nó phải miệt mài làm cái công việc thải độc cho chúng ta. Nhưng nếu mà chúng ta cứ tích tụ những cái chất độc vào mỗi ngày như vậy, thì đến một lúc cơ thể nó sẽ quá tải, và khi đó chúng ta bị bệnh. Và mình đề cập cái vấn đề này bởi vì mình muốn nói với các bạn rằng chúng ta cần phải thải độc cơ thể. Có một cái nguyên tắc để cho chúng ta sống khỏe, đó là phòng bệnh hơn chữa bệnh. Mình vẫn nhắc thường xuyên với các bạn, mỗi ngày buổi sáng hãy dành 10 phút để làm 12 động tác xoa mặt, 5 phút buổi tối để làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Và mình thấy là đa số chúng ta vẫn còn xem nhẹ những cái đại giảng thuật của Diền Chẩn, bởi vì chúng ta thấy nó quá đơn giản, nó làm cho chúng ta không tin tưởng. Chúng ta nói có gì đâu xoa mặt, có gì đâu mà cứ gạch. Nhưng các bạn biết không, các bạn cứ làm đi, chỉ một thời gian sau tự nhiên mình thấy cái căn bệnh của mình nó biến mất mà mình không hay. Và thậm chí có những cái bệnh mà mình không biết mà nó đang lăm le định tấn công mình, nó cũng sẽ âm thầm biến mất. Để bắt đầu chữa bệnh thì trước tiên mình giới thiệu với các bạn một số dụng cụ. Mình có cây cào đầu, hoặc là cái lược mini cũng để cào đầu. Rồi mình có cái chày dây huyệt nè, mình cũng để dây lên đầu. Hoặc là mình có cái cây lăn để chúng ta lăn khắp mặt. Hoặc là mình có cái cây búa nhỏ để chúng ta gõ. Các bạn biết không, cái cây búa này rất lợi hại. Khi mình đau đầu mình chẳng cần làm gì hết, mình cứ lấy cái búa này nè, mình gõ vào vùng đầu. Đa số mình đau đầu là do đau răng, mình gõ vào và gõ vào ngay cái vùng răng mà mình đau á. Chỉ cần khoảng 5 phút sau là nó hết rồi.
Rồi mình có những cây giò để chúng ta gạch mặt, chúng ta dò huyệt. Tuy nhiên hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn theo một cái cách mà các bạn không có dụng cụ diện chẩn, và mình biết đa số các bạn là đều không có dụng cụ diện chẩn. Các bạn có thể sử dụng hoặc cái đầu đũa inox, hoặc là những cái viết. Hai cái viết này, một cái đầu lớn, một cái đầu nhỏ, chúng ta có thể sử dụng trong những cái trường hợp khác nhau. Rồi chúng ta cũng có thể sử dụng chui điện thoại. Và nếu không có bất cứ một cái dụng cụ nào hết, chúng ta hoàn toàn có thể dùng tay, 10 đầu của ngón tay của chúng ta cào đầu, chúng ta tác động vào những cái vùng trên mặt. Bước 1 để thực hiện, chúng ta sẽ cào đầu. Mình vẫn dùng những cái dụng cụ của diện chẩn để mình hướng dẫn các bạn, để các bạn có thể hình dung cái cách chữa như thế nào. Còn riêng các bạn thì các bạn có thể sử dụng bất cứ những cái gì mà mình có được. Chúng ta cào đầu khoảng 100 cho đến 200 cái. Các bạn biết cái đầu của chúng ta nó cũng phản chiếu cái vùng não, rồi nó có những cái đồ hình ngoại vi ở trên cơ thể, ngay đây cũng là phản chiếu một cái đầu. Chúng ta sẽ cào từ trước ra sau. Mỗi vùng như vậy chúng ta cào chừng khoảng 10-20 đường, chúng ta cào tiếp nối với nhau. Chúng ta cào cái vùng này, chúng ta cào kỹ nè, nó đi ngang qua cái đỉnh đầu ngay đây. Chúng ta cào. Sau khi cào xong là nó gần như nó đã giảm được khoảng 30-40%. Và nếu mà chúng ta bị nhẹ thì chúng ta giảm rất là nhiều. Nếu các bạn không thích cào đầu, các bạn hoàn toàn có thể dùng một cái dụng cụ, các bạn tác động vào cái vùng đầu của mình. Bước thứ hai, chúng ta sẽ làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Nhưng mà hôm nay mình sẽ không giới thiệu về 6 vùng, bởi vì mình đã có những cái clip hướng dẫn rồi. Mình không nói ở đây để chúng ta đỡ mất thời gian. Bước thứ ba là chúng ta sẽ gạch mặt. Chúng ta biết là khi mà cơ thể bị bệnh, nó có nghĩa là nó đang bị bế tắc ở một cái nơi nào đó, thì chúng ta cần làm thông nhãn ngạt. Trong diện chẩn có cái bộ thông nhãn ngạt 14, 27, 5, 61, 19. Tuy nhiên hôm nay mình sẽ không giới thiệu bộ huyệt đó, bởi vì đối với cái trường hợp đau đầu này, cái cách thông nhãn ngạt hay nhất là chúng ta gạch mặt. Nó sẽ có tác dụng gần như tức thời. Chúng ta biết khuôn mặt của chúng ta nó phản chiếu não, nó cũng phản chiếu tim, và nó phản chiếu toàn bộ ngoại vi cũng như nội tạng cơ thể. Có một số bạn thì rất ngại khi mà phải gạch mặt, bởi vì thứ nhất là nó đau, thứ hai là nhiều khi các bạn trang điểm, các bạn không muốn đụng vào mặt đâu. Thì mình thấy là các bạn có thể chọn một cái thời điểm thích hợp nào đó để các bạn thực hiện. Và mình cũng nói về cho các bạn biết là gạch mặt nó không hề làm cho cái mặt của chúng ta bị hư hao, xấu xí gì hết, mà trái lại, khi gạch như vậy nó sẽ làm cho săn chắc da mặt nó sẽ sáng hơn, và những cái lỗ chân lông nó sẽ thu nhỏ lần. Do đó các bạn hãy thử gạch đi. Chúng ta gạch chứ chúng ta đâu có rạch mặt đâu, phải không? Chúng ta sẽ gạch vùng trán trước. Đây là vùng phản chiếu của đầu. Hai đầu mày cũng là đầu. Và khi mà chúng ta gạch toàn bộ trán như vậy, nó sẽ qua những cái vùng nội tạng mà vốn nó có thể liên quan đến cái chứng đau đầu của chúng ta, hoặc là nó qua những cái huyệt đạo thần kinh, tác động vào cái cơn đau đầu của chúng ta.
Và chúng ta cũng có cái đồ hình phản chiếu cái người ngồi ôm đầu, thì hai bên thái dương này cũng là hai cái đầu. Rồi chúng ta gạch tiếp vùng dưới. Đối với những trường hợp đau đầu mà do viêm xoang á, viêm mũi, viêm amidan á, thì vùng này đau nè ha. Rồi vùng đây cũng đau nè, các bạn gạch. Rồi có những trường hợp đau đầu do rối loạn nội tiết tố ở cái lứa tuổi tiền mãn kinh á, đây là vùng nội tiết tố nè, các bạn gạch vào vùng này cũng nghe đau. Đây cũng là đầu, đây cũng là đầu. Nói chung mình gạch toàn khắp mặt là nó sẽ tác động vào toàn bộ cơ thể chúng ta. Sau khi gạch mặt thì chúng ta sẽ qua bước thứ tư là tác động vào những cái đầu khác, đó là 10 đầu ngón tay, 10 đầu ngón chân, đầu vai, đầu gối. Chúng ta có cây quay giò, chúng ta tác động vào cái vùng đầu ngón nè. Các bạn ra tìm hết 10 đầu ngón tay, thường là ngón giữa và ngón cái, nó đau rất nhiều. Các bạn giò ngay đỉnh đầu, các bạn thấy đau, các bạn ấn giữ khoảng 30 giây 1 phút. Rồi hai bên thái dương các bạn cũng dò tìm điểm đau. Đối với trường hợp mà đau đầu do rối loạn tiền đình thì ngón cái cũng sẽ rất đau. Các bạn dò tìm. Rồi các bạn dùng những cái ngón tay bên bàn tay này để dò tìm những cái điểm đau ở bên cái bàn tay kia. Các bạn ấn như vậy. Rồi các bạn ấn vào hai bên thái dương. Nói chung là chúng ta sẽ dây ấn vào 10 đầu ngón tay. Thậm chí chúng ta massage nguyên cái ngón tay. Rồi chúng ta vuốt những kẽ ngón tay cho nó lưu thông khí huyết. Chúng ta cũng có thể tác động vào vùng đầu vai, đầu gối. Chúng ta dây, ấn, tìm điểm đau. Và có bao giờ các bạn đã nói chuyện với cơ thể của mình chưa? Các bạn hãy thử. Các bạn vuốt ve vào đầu và các bạn nói rằng mình biết mình đã làm cho đầu bị đau. Bây giờ mình và đầu chúng ta cùng nhau để chữa cái cơn đau của đầu nhé. Các bạn có thể nói bằng cái cách của bạn. Cơ thể của chúng ta nó sẽ lắng nghe. Các bạn hãy thử đi. Chúng ta cũng còn một cái đầu nữa, đó là ở cái gót chân của chúng ta. Nó cũng đồng ứng với cái đầu. Nhưng thường chúng ta làm như vậy là đã quá đủ rồi. Tuy nhiên đối với một số trường hợp mà các bạn bị mãn tính, bị rất nặng, hoặc các bạn quan tâm đến diện chẩn, thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái bộ huyệt của diện chẩn dùng để chữa đau nửa đầu. Nó gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 124, cái đường giữa trán và mé ngoài tròng đen con mắt kéo lên. 124 bên trái, bên phải. Huyệt thứ hai là huyệt 34, đầu mày chết lên, bên trái, bên phải. Huyệt thứ ba là huyệt 65, ngay đầu mày, bên trái, bên phải. Huyệt thứ tư là huyệt 61, ngay hốc mũi, bên trái, bên phải. Huyệt kế tiếp là huyệt 50, chân mũi kéo ra và giữa tròng đen con mắt kéo xuống, chỉ có ở bên phải. Kế tiếp là huyệt 41, kế huyệt 50 và mé ngoài tròng đen con mắt kéo xuống.
Cuối cùng là huyệt 51. Huyệt 156 nó là ở mé ngoài của vòng cong ụ cầm. Và huyệt 51 nó sẽ là từ huyệt 156 chết xuống, bên trái và bên phải. Mình nhắc lại: 124, 34, 65, 61, 50, 41 và 51. Chúng ta có thể dùng kỹ thuật ấn chậm, tức là ấn và để khoảng 10 cho đến 20 tiếng đếm, hoặc là ấn nhúng 3 cái, hoặc là dây 30 cái, làm 3 lần cách khoảng. Chúng ta cũng tác động vào cái vùng sau ót nè, bởi vì nơi đây nó cũng có phản chiếu một cái đầu, và đồng thời á, nhiều khi á, do cái máu nó không lưu thông lên não được á, nó cũng làm cho mình đau đầu. Do vậy chúng ta cần tác động vào vùng sau ót. Chúng ta cũng còn một cái cách nữa. Có đôi khi chúng ta không cần làm gì hết, chỉ với cây ngải cứu, chúng ta nắm bàn tay lại. Đây là bên trái, đây là bên phải. Chúng ta sẽ hơ, đau bên nào hơ bên đó, và tốt nhất chúng ta hơ toàn bộ cái đầu nắm tay này. Chúng ta hơ nơi nào bắt nóng, chúng ta hơ rồi kéo ra, rồi đưa vào, làm như vậy. Rồi chúng ta rà tìm cái điểm nóng. Đây là phần trán, ở đây là phần đỉnh đầu, và chúng ta hơ toàn bộ đầu. Chỉ cần hơ khoảng 1 cho đến 2 phút là đủ, và dường như nó sẽ có tác dụng giảm đau tức thời. Có nhiều bạn thì không thích dùng ngải cứu. Chúng ta có ngải cứu điện, ngải cứu pin. Nó sẽ rất là tiện lợi. Mình rất tiếc là cái ngải cứu điện của mình thì mình cho mà đến mấy tháng nay mình cũng chưa có nhu cầu để mua lại, bởi vì mình còn quá nhiều cái cây ngải cứu này. Mình sẽ cố gắng mua sớm để có một dịp nào đó mình sẽ giới thiệu với các bạn. Bao nhiêu đó thì cũng có thể là chúng ta đã giải quyết được cái cơn đau đầu của mình rồi. Và mình có một điều nhắc với các bạn là các bạn làm khi thấy giảm 70 đến 80%, các bạn ngưng sau đó để cho cơ thể tự điều chỉnh. Chúng ta không làm quá, bởi vì trong diện chẩn có một cái thuyết gọi là thuyết phản phục. Nếu mình cứ làm quá thì nó lại bị trở lại. Cuối cùng mình muốn nhắc với các bạn, mỗi ngày 12 động tác xoa mặt, 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết để phòng bệnh, và một lời khuyên chân thành từ trái tim. Các bạn đừng quá chiều chuộng những cái đòi hỏi của cơ thể, của bản thân, của những cái sở thích nó vốn không tốt cho sức khỏe của chúng ta. Mình chúc các bạn thành công. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.